Triệu Lệ Dĩnh nữ hoàng phản công, từ bị toàn bộ mạng lưới ghét nay trở thành bà trùm làng giải trí. Nghe nói những người thích và theo dõi tôi sẽ không gặp xui xẻo. Nếu muốn may mắn, hãy bắt đầu bằng cách theo dõi tôi. Chúc bạn có nhiều tiền và thật nhiều tiền. Gió trong ngành giải trí thổi nhanh hơn cả mặt mẹ tôi. Giây cuối cùng, tôi vẫn hét vào màn hình và vỗ tay chính phú. Và giây tiếp theo, mọi người đều ổn, để lại tôi một mình trong gió. Triệu Lệ Dĩnh gần đây lại giết người. Ngay khi trailer bộ phim mới In The Work của cô ấy ra mắt, nó đã trực tiếp chiếm hết khung giờ vàng của CCTV. Với đội hình này, nữ hoàng đã lên ngôi. Một số người so sánh cô ấy với chồng của Phùng Thiệu Phong trước đây. Bây giờ có vẻ như đây chỉ là một cuộc hành quyết công khai và đánh quái vật để trở thành ông trùm. Một người vẫn đang xoay quanh trong các bộ phim truyền nói khoảng cách này thế nào nhỉ? Có lẽ là sự khác biệt giữa lướt web 5G và truy cập Internet quay số, một bên là trên thiên đường, một bên là dưới lòng đất. Nói về Triệu Lệ Dĩnh, điều mà những người bình thường chúng ta ngưỡng mộ nhất có lẽ là sự bướng bỉnh của cô ấy. Trước đây, cô ấy là một cô gái nhà quê thực thụ. Không có bất kỳ chỗ dựa nào, nhưng cô ấy đã dựa vào từng vở kịch một để nỗ lực và tạo ra con đường đẫm máu để trở thành ngôi sao như ngày hôm nay. Đừng chỉ ngưỡng mộ cô ấy. Hãy nhìn vào tình hình hiện tại của cô ấy, có lẽ bạn có thể nếm trải được ý nghĩa thực sự của những gì đạo diễn Trịnh Tiểu Long đã nói khi đó. Vào thời điểm đó, Triệu Lệ Dĩnh đang mày mò thì hạnh phúc cho vạn gia, và Trịnh Tiểu Long nói rằng cô ấy có thể nắm bắt được sự kiên trì và chân thành, nghe có vẻ khiêm tốn. Nhưng trong đó có những mánh khóe sâu sắc. Nhìn lại bây giờ, Triệu Lệ Dĩnh có vẻ thích sự biến đổi. Từ một cô gái ngọt ngào trong các bộ phim thần tượng thành một người phụ nữ bằng xương bằng thịt trong các bộ phim truyền hình theo chủ đề hiện thực. Động thái này không phải là chuyện đùa. Khi Triệu Lệ Dĩnh mới ra mắt, cô bị chế giễu là nhà quê và hẹp hòi. Một số người cũng nói rằng cô có trí tuệ cảm xúc cảm động, nói quá trực tiếp và xúc phạm mọi người. Bây giờ, cô chắc chắn là một người bảo thủ về thể chất đen đỏ. Nhưng cô dựa vào tinh thần nghị bất khuất để đấu tranh thoát ra. Thật sự phù hợp với câu nói, đừng bắt nạt người trẻ nghèo. Và phong thủy sẽ thay đổi. Từ truyền thuyết lục trinh đến kỳ hoa du ký, rồi đến khi bạn có biết không, kỹ năng diễn xuất của Triệu Lệ. Mồ hôi đằng sau điều này có lẽ có thể tưới tiêu sa mạc Sahara. Khi quay hay bạn có biết không, người ta nói rằng cô vẫn còn đọc đi đọc lại lời thoại trong khách sạn sau khi chương trình kết thúc. Vì sợ rằng cô sẽ mất chuỗi. Sự nghiêm túc đó, có bao nhiêu hoa lưu thông hiện tại có thể có được. Sự nghiệp diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh không hề suôn sẻ, chúng ta không thể khoe khoang về điều đó. Công chúa Điệp Viên đã quay được một nửa và không có phần tiếp theo. Có bao nhiêu người buồn bã. Nghĩ lại thời điểm tôi quá ám ảnh với bộ phim, kết thúc bằng một cái kết mở. Nó thực sự khiến tôi muốn bò trên Internet và gửi giao cho biên kịch. Và huyền thoại về Phi, trang phục và trang điểm bị phàn nàn khủng khiếp. Và cốt truyện bị thay đổi quá nhiều đến nỗi ngay cả mẹ cũng không thể nhận ra. Đó chỉ là một cảnh lật đổ chương trình bán. Không hiếm khi có những bộ phim trở nên nổi tiếng chỉ sau một đêm, nhưng hiếm khi chúng duy trì được sự nổi tiếng trong một thời gian dài. Triệu Lệ Dĩnh không may mắn khi có được vị trí như ngày hôm nay. Hãy lấy những ngày đầu tiên của cô ấy làm ví dụ. Cô ấy đã đóng một số vai phụ, và một số trong số đó thậm chí không có tên. Nhưng cô ấy đã nhai kỹ từng vai một, ngay cả khi chỉ có một câu thoại, cô ấy sẽ thực hiện nó một cách trọn vẹn nhất. Bạn có nhớ Thanh Ca trong công chúa xinh đẹp mới của tôi không? Vào thời điểm đó, việc làm lại các tác phẩm kinh điển rất căng thẳng. Nhưng thanh nhi của cô ấy dịu dàng và xinh đẹp, điều đó khiến mọi người cảm thấy tươi sáng. Thành thật mà nói, có thể đóng lại một bản làm lại mà không bị chỉ trích và có thể chơi các mánh khóe của riêng mình là một loại năng lực tự thân.
Nhưng cũng chính ra rằng thà chủ động còn hơn bị đánh một cách thụ động. Vì vậy, cô đã thành lập công ty riêng của mình, New Navigating. Cái tên này lúc đầu rất bá đạo, và nó cũng rất phù hợp với tính cách kiên cường của Triệu Lệ Dĩnh. Bạn thấy đấy, đây không chỉ là một cuộc rượt đuổi ngôi sao đơn thuần, mà tinh thần của One Pips đã được hòa nhập vào sự nghiệp của cô. Mẫu này, Túc Túc, tôi chỉ có thể nói một điều, tôn trọng. Sau đó, truyền thuyết về Lục Trinh đã khiến cô ấy hoàn toàn nổi tiếng. Cô ấy đã diễn phản công của Lục Trinh từ một hầu gái trở thành một nữ quan một cách hoàn hảo đến nỗi khán giả đã vỗ tay. Kể từ đó, cô ấy đã đóng vai chính trong một bộ phim truyền hình khác, bao gồm Megamon, Mr. Right, The Theory of Love, Princess Aren và Do You Know. Hầu như tất cả các bộ, nhưng những trò đùa cũng đi kèm với nó. Sau khi tham gia quá nhiều phim thần tượng, không thể tránh khỏi việc mọi người sẽ gắn mác cô là nhân vật ngu ngốc và ngọt ngào. Bên cạnh đó, trong ngành phim truyền hình, sự trao đổi chất diễn ra quá nhanh, làn sóng mới đẩy làn sóng cũ, vì vậy áp lực cạnh tranh có thể tưởng tượng được. Chưa kể, cô đã chọn kết hôn và sinh con khi đang ở đỉnh cao của sự nổi tiếng. Đây là một bãi mìn trong ngành phim truyền hình. Nhiều người nghĩ rằng cô sẽ từ bỏ, và họ đang chờ đợi để thấy cô trở lại và thất bại. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh không tin điều đó. Sau khi ly hôn, cô đã trở lại với Kẻ giết người là ai, vào vai một nhà tâm lý học, với sự kịch tính trong đôi mắt và đôi lông mày, và diễn giải hương vị đen tối và bệnh hoạn một cách trọn vẹn nhất. Sau đó, có dưới hiện sự mộc mạc, tham vọng và tính nhân văn của những người phụ nữ trong những năm 1990. Với bộ phim này, cô đã giành được đề cử nữ diễn viên chính xuất sắc nhất Magnolia và tát vào mặt những kẻ hoài nghi đó. Hiện tại, Triệu Lệ Dĩnh có vẻ muốn làm điều gì đó thú vị và sâu sắc hơn. Ví dụ, Hạnh phúc muôn nhà kể về cuộc đấu tranh của một người phụ nữ thôn quê. Thể loại tác phẩm này đòi hỏi kỹ năng diễn xuất cao hơn và có thể thể hiện tốt hơn giá trị của diễn viên. Điều này làm tôi nhớ đến một điều. Một thời gian trước, Triệu Lệ Dĩnh đã đăng một video rung giọng. Đây là loại video hiệu ứng đặc biệt của anime xuất hiện ở khắp mọi nơi. Cô ấy nghịch máy quay một lúc, đôi khi mở to mắt, đôi khi chu môi để tỏ ra dễ thương. Hoàn toàn không có phong cách ngôi sao nào, giống như một bà lão mới học chơi rung giọng. Một nhóm người hâm mộ rất vui mừng, nói rằng đây chỉ đơn giản là một video mà mẹ tôi sẽ đăng. Bạn biết đấy, cô ấy thường đi theo con đường tỉnh táo. Và thật sự rất ngạc nhiên khi thấy sự tương phản như vậy. Nói thẳng ra, thành công của Triệu Lệ Dĩnh không chỉ vì cô ấy xinh đẹp và diễn xuất giỏi, mà quan trọng hơn là cô ấy chân thành và chăm chỉ. Cô ấy không hề khoa trương, nhưng luôn giữ vững nhiệt huyết với diễn xuất và đam mê với cuộc sống. Cô ấy giống như một tấm gương, phản chiếu hình ảnh của rất nhiều người bình thường. Cô ấy cảnh báo chúng ta rằng ngay cả khi chúng ta không có bối cảnh và nguồn lực, chỉ cần chúng ta sẵn sàng làm việc chăm chỉ và cống hiến hết mình, chúng ta có thể thực hiện được ước mơ của mình. Sau khi thành lập công ty, Triệu Lệ Dĩnh bắt đầu buông bỏ bản thân và thử nhiều thứ. Đầu tiên, cô đóng vai chính và sản xuất du lịch cùng Phượng Hoàng. Can đảm và ham muốn kiểm soát này, thoạt nhìn, chính là chất liệu để trở thành bà chủ. Sau đó, cô tham gia sản xuất Hoa Hướng Dương do Phùng Tiểu Cương đạo diễn. Thật là một số phận. Phùng Tiểu Cương có con mắt tin tường về tài năng và chọn cô làm quán quân của chương trình tài năng. Mặc dù Hoa Hướng Dương có nhiều đánh giá trái chiều, nhưng doanh thu phòng vé là 200 triệu. Trong bối cảnh mùa đông phim điện ảnh và truyền hình, thành tích này đã khá tốt. Bản thân Phùng Tiểu Cương đã nói, không lỗ vốn là một chiến thắng. Trong bối cảnh thị trường ngày nay, đơn giản là tỉnh táo. Bây giờ Triệu Lệ Dĩnh đã trở lại với bộ phim truyền hình mới trong thế giới, và cô vẫn là nhà sản xuất. 8 tập phim truyền hình ngắn, với chủ đề mới lạ. Tích hợp nhiều tính cách, không gian ảo, cyberpunk và các yếu tố khác. Sự đổi mới này, trực tiếp khiến tôi phải há hốc mồm.
Phải nói là tầm nhìn của Triệu Lệ Dĩnh thực sự rất độc, cô ấy luôn có thể nắm bắt được điểm dê của thị trường. Triệu Lệ Dĩnh phản công trở thành ngôi sao hàng đầu trong 8 năm. Tinh thần chiến đấu thực sự của cô ấy rất ấn tượng. Thật hiếm khi một diễn viên hạng 18 phản công thành một nữ chủ tịch bá đạo. Dương Mịch là một trong số đó. Cô ấy cũng ra mắt với tư cách là một ngôi sao nhí và cũng từng trải qua cả một mạng lưới đen tối. Bây giờ cô ấy cũng là ngôi sao hàng đầu trong ngành giải trí. Cô ấy cũng đã thành lập công ty riêng và khiến Địch Lệ Nhiệt Ba và các nữ diễn viên trẻ khác trở nên nổi tiếng. Tuy nhiên, so với Dương Mịch, Triệu Lệ Dĩnh có vẻ tập trung nhiều hơn vào bản thân tác phẩm, thay vì sự cường điệu và chủ đề. Điều này cũng khiến tôi bắt đầu suy nghĩ về việc liệu hơn trong thời đại lưu lượng truy cập là vua này. Có lẽ, đối với những diễn viên thực thụ, tác phẩm là nền tảng của cuộc sống của họ. Suy cho cùng, giao thông giống như một cơn gió thoảng, đến rồi đi nhanh. Trong khi những tác phẩm hay có thể giống như rượu lâu năm, càng nếm càng thơm. Thành công của Triệu Lệ Dĩnh không chỉ là cuộc đấu tranh cá nhân của cô, mà còn phản ánh một xu hướng trong ngành giải trí. Ngày càng nhiều diễn viên bắt đầu nhận ra rằng chỉ khi nắm vững quyền được nói, họ mới thực sự có thể kiểm soát được vận mệnh của chính mình. Thay vì thụ động chờ đợi, tốt hơn là hãy chủ động, thay vì dựa dẫm vào người khác, tốt hơn là tự mình đạt được. Vì vậy, câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh cho chúng ta biết, thay vì phàn nàn về môi trường, tốt hơn là hãy thay đổi bản thân, thay vì xuôi theo dòng chảy, tốt hơn là hãy bám sát vào chính mình, thay vì theo đuổi danh tiếng giả. Chỉ bằng cách này, bạn mới có thể sống hết mình trong ngành giải trí. Vậy câu hỏi đặt ra là, bạn nghĩ cái cú hit tiếp theo của Triệu Lệ Dĩnh sẽ là gì? Hãy để lại dự đoán của bạn trong phần bình luận.